Xin chào các bạn. Bphone 1 thật không thể tin nổi. Bphone 2 có sứ mệnh chinh phục người tiêu dùng Việt Nam. Và bây giờ tôi sẽ mang đến cho các bạn một sản phẩm thật đặc biệt. Vâng, Bphone 3, chiếc smartphone Android đầu tiên trên thế giới có thiết kế mà chúng tôi gọi là thiết kế tràn đáy. Đây là một thách thức rất lớn đối với đội ngũ thiết kế điện tử trong việc thiết kế anten. Đây cũng là một thách thức cực kỳ lớn đối với đội ngũ thiết kế về cơ khí. Khi cái phần màn hình đã chiếm gần như trọn vẹn cái mặt trước của máy, chỉ còn để lại một phần rất là nhỏ dành cho công năng của chiếc smartphone. Chúng tôi vẫn theo đuổi cái ngôn ngữ thiết kế này. Một thiết kế với khung nhôm nguyên khối kết hợp với hai mặt kính tối giản như một tấm kính. Là một tấm kính thì nó phải có viền đều. Và với công nghệ của chúng tôi hiện nay, Bphone 3 đã có thiết kế tiệm cận với một tấm kính. Chúng ta hãy tưởng tượng viền dưới chỉ dày lên một chút xíu thôi thì toàn bộ cái thiết kế này sẽ kém đi ấn tượng rất nhiều. Hai bên và dưới sẽ không còn đều nhau nữa. Kỹ hơn nữa, chúng ta sẽ thấy cái thiết kế này vùng hiển thị thực sự chia làm hai phần. Phần màn hình và một dải phía dưới mà mọi người vẫn gọi là cái cằm. Bphone 3 nó có thiết kế viền mỏng và đặc biệt là đều ở ba cạnh. Chúng ta có viền hai bên và dưới đều nhau, tạo thành một vùng hiển thị đồng nhất. Thực sự nó đã tiệm cận với một tấm kính và cho chúng ta một cảm xúc khác hẳn. Không chỉ có thiết kế xuất sắc, chúng tôi còn thực sự rất đầu tư tâm huyết cho camera của Bphone 3. Camera trên Bphone 3 được BKV rất chú trọng đầu tư, từ phần cứng cho đến các trang thiết bị công nghệ được trang bị cho nó. Cấu hình phần cứng của camera trên Bphone 3 thuộc nhóm những smartphone có camera có cấu hình tốt nhất hiện nay trên thị trường. Ví dụ như trên màn hình chúng ta có thể thấy cấu hình phần cứng của camera trên Bphone 3 có cấu hình tương đương với cấu hình camera chính của iPhone X. Như các bạn đã biết thì BKV là nhà sản xuất đầu tiên trên thế giới đưa AI, trí tuệ nhân tạo vào camera trên Bphone. Với Bphone 3 thì dĩ nhiên rồi, AI sẽ xuất hiện xuyên suốt trong các cái hoạt động của camera. Chúng ta hãy cùng khám phá năng lực của AI camera trên Bphone 3. Mình thấy camera của Bphone 3 có những cái tính năng chụp hình khá hay. Chẳng hạn như là BKV họ đã dùng công nghệ phần mềm trong cái chế độ S Macro như kiểu là chụp stacking focus để khi chúng ta chụp cái vật thể nó có nhiều chi tiết hơn. Hay là chỉ có một camera góc rộng thôi nhưng mà họ đã dùng phần mềm để chụp xóa mờ hậu cảnh, mà mình chụp mình thấy là ảnh xóa mờ hậu cảnh nó khá là tự nhiên. Bphone 3 được trang bị tính năng chống trộm ở mức cao nhất. Tình huống mất máy tệ hơn nữa, nếu điện thoại bị khôi phục lại cài đặt gốc, tất cả dữ liệu trên điện thoại sẽ bị xóa và có thể nói đây là một tình huống rất khó để có thể tìm lại được điện thoại. Nhưng với Bphone 3, kể cả trong tình huống xấu như vậy, khi điện thoại đã bị factory reset, xóa toàn bộ dữ liệu, nhưng chỉ cần có người đưa Bphone 3 vào sử dụng, bạn vẫn có thể tìm được máy. Tôi xin nhắc lại, tất cả các thao tác định vị điện thoại, chụp ảnh, khóa máy, tất cả các lệnh này chúng ta đều thực hiện được kể cả khi điện thoại đã bị factory reset. Với Bphone 3, chúng tôi hướng tới sự bảo vệ toàn diện. Bảo mật hàng đầu, chống trộm ở mức cao nhất, không virus và không tin nhắn rác. Các bác cho em hỏi, on screen 8 tiếng có ít quá không ạ? Thật là thất vọng với Bphone. Làm ra chiếc điện thoại mà xài hoài như vậy thì thật là thất vọng. Xài con Bphone này ấy, giống như nuôi con thú. Mỗi lần up lên là thấy nó lớn hẳn ra và biết làm nhiều trò hay hơn. Tối qua tôi lên diễn đàn Bphone Fans Club và đây là 3 câu tôi quote nguyên văn trên diễn đàn. Và đây là hiện tượng phổ biến đối với những người dùng Bphone. Và với thời gian on screen như vậy thì tôi xin khẳng định lại Bphone 2017 1,5 ngày sử dụng thoải mái. Và đối với Bphone 3
thì chúng tôi kỳ vọng nó còn tốt hơn thế. Như buổi trình bày năm ngoái, tôi có lý giải là có 3 yếu tố làm nên sự bền bỉ của pin. Đó là một con chip tiết kiệm năng lượng, thiết kế mạch điện tử tối ưu và đặc biệt là công nghệ thiết kế anten. Và năm nay, chúng tôi đã xây dựng nên công nghệ anten thông minh, Smart Antenna. Với công nghệ này, anten của BKV hoạt động một cách chủ động, có hiệu suất cao trong một không gian rất là hạn chế. Và chúng tôi kỳ vọng với công nghệ này thì sẽ đem lại cho các bạn trải nghiệm pin và sóng tốt hơn. Màn hình Bphone 3 sáng hơn 30% so với màn hình Bphone 2017. Có độ chính xác màu tốt hơn, diện tích màn hình lớn hơn 15%, trong khi diện tích tổng thể máy gọn hơn. Về hiệu năng, Bphone 3 hiệu năng được tăng cường 50% so với hiệu năng của Bphone 2017. Được trang bị nhân Cairo 260 hỗ trợ Core Neural Processing để xử lý các tác vụ liên quan đến học máy Machine Learning trên Bphone 3. BOS 3.0. Bphone 3 sẽ chạy hệ điều hành BOS 3.0. Hệ thống điều khiển bằng cử chỉ là một tính năng mang tính truyền thống của BOS đã được chúng tôi phát triển và đưa vào BOS từ những ngày đầu tiên của năm 2015. Thứ mà chúng tôi tin rằng sẽ giúp cho BOS, giúp cho Bphone có vị trí tiên phong trong xu hướng mới này. Nói về các hiệu ứng trong phần mềm của điện thoại, một số ý kiến cho rằng những hiệu ứng này sẽ làm cho các phần mềm của điện thoại trở nên rườm rà, chậm chạp và đem lại những trải nghiệm không tốt. Điều này là hoàn toàn không đúng. Sau đây thì tôi xin được đến với phần demo để các bạn có thể thấy rõ hơn điều này. Các bạn có thể thấy trên màn hình là giao diện Launcher của BOS 3.0. Tôi vào một phần mềm. Để thực hiện thao tác về Home thì tôi chỉ cần phẩy từ đáy màn hình lên. Vâng, phẩy từ đáy màn hình lên. Còn để vào giao diện đa nhiệm thì tôi kéo từ đáy màn hình lên và giữ một chút. Ví dụ tôi muốn mở nhanh các link ở trên đây thì tôi chỉ cần vuốt ngang qua chúng. Hay đây là thao tác để đóng tác. Vâng, rất nhanh gọn phải không ạ? Ở bất kỳ giao diện nào, các bạn có thể giữ mép phải của màn hình để chỉnh âm lượng. Hay giữ mép bên trái để chỉnh độ sáng. Trong hơn một năm qua, các kỹ sư thiết kế chúng tôi đã phải nghiên cứu rất nhiều các công nghệ về chống nước, các công nghệ về gia công cơ khí, cũng như lựa chọn những cái vật liệu chống nước cao cấp để trang bị cho chiếc Bphone 3. Và đặc biệt ở trên chiếc khung nhôm của Bphone 3 như anh chị thấy ở đây, thì ở đây nó có một cái chi tiết, đó là cái khe nhựa nó ghép với cái khung nhôm. Cái cách chống nước thông thường thì chúng ta sẽ thường thực hiện đó là chúng ta dùng cao su để chúng ta ghép vào kim loại hoặc nhôm, thì cách chống nước này nó rất là dễ dàng. Nhưng mà cái việc mà chúng ta sử dụng nhựa ghép vào nhôm mà để chống lại cái sự thẩm thấu của nước thì đó là một cái thách thức cực kỳ lớn đối với tất cả những kỹ sư thiết kế chúng tôi. Trong một năm qua chúng ta phải nghiên cứu rất nhiều công nghệ để có thể là xử lý được cái vấn đề phức tạp này. Bphone 3 có thể nói đó là một chiếc smartphone đầu tiên ở trong phân khúc được trang bị cái công nghệ chống nước theo cái tiêu chuẩn chống nước IP68. Và hôm nay cho tôi thay mặt Qualcomm chúc mừng BKV với buổi ra mắt điện thoại Bphone 3 tại Việt Nam ngày hôm nay. Tôi xem các trình diễn của các kỹ sư BKV về những tính năng hàng đầu của Bphone 3 ngày hôm nay. Có thể nói là chúng tôi rất kinh ngạc là Việt Nam không chỉ tham gia vào cuộc chơi smartphone mà còn đưa ra những thiết kế sáng tạo, đột phá và có thể sánh ngang với các thương hiệu hàng đầu khác trên thế giới. Làm việc với các anh chị em BKV, các kỹ sư của BKV trong việc phát triển điện thoại Bphone, chúng tôi rất khâm phục những nỗ lực phi thường của BKV trong việc đưa ra những công nghệ đột phá hàng đầu vào những chiếc Bphone của mình. Và
cách làm việc rất bài bản của BKV đã chứng minh trong sản phẩm Bphone được ra mắt ngày hôm nay tại Việt Nam. Chúng tôi thấy là cách làm việc của BKV cũng giống như các công ty hàng đầu khác trên thế giới mà chúng tôi có điều kiện làm việc với. Chúng ta có 2 phiên bản Bphone 3, chúng ta còn có Bphone 3 Pro. Cả 2 phiên bản đều hỗ trợ thiết kế tràn đáy, đều hỗ trợ tính năng kháng nước cao cấp. Bphone 3 với mức giá như sau: 6.990.000. Phiên bản Pro có mức giá 9.990.000. Và như vậy thực sự Bphone 3 là một chiếc điện thoại chất smartphone cao cấp made in Việt Nam. Chất thật. Bphone 3 sẽ được chính thức mở bán vào ngày 19 tháng 10 và các bạn có thể đến các cửa hàng của chúng tôi tại các quận huyện trên toàn quốc để mua sản phẩm hoặc đặt mua tại website bphone.vn. Về danh sách chuỗi 300 cửa hàng liên kết trên toàn quốc, quý vị và các bạn có thể xem chi tiết tại website bphone.vn. Một siêu phẩm smartphone cao cấp made in Việt Nam, chuẩn chống nước cao cấp, thiết kế đỉnh cao tràn đáy, camera AI tái tạo chụp đêm không nhiễu, chất lượng hội tụ. Bphone 3 điện thoại chất, phong cách chất, bán tại chuỗi 300 cửa hàng trên toàn quốc. Danh sách cửa hàng xem tại bphone.vn. Xin cảm ơn các bạn đã có mặt trong buổi ngày hôm nay, cũng như là các bạn đang theo dõi qua truyền hình trực tiếp và livestream. Và bây giờ thì xin mời các bạn sang phòng trải nghiệm Bphone 3, smartphone cao cấp made in Việt Nam. Xin cảm ơn.